Triệu Lệ Dĩnh rơi nước mắt tại buổi ra mắt, sự thật đằng sau showbiz. Hot search đau lòng nhất trong Tết Thanh Minh năm 2025 không phải là bộ phim hoạt hình có doanh thu phòng vé hơn 100 triệu nhân dân tệ, mà là sự nghẹn ngào của Triệu Lệ Dĩnh tại buổi ra mắt Kề Hoa Hướng Dương. Khi một người mẹ có con khiếm thính rơi nước mắt kể lại những khó khăn khi lắp ốc tai điện tử cho con mình, đoạn clip Triệu Lệ Dĩnh lấy tay che mặt và khóc đã ngay lập tức lan truyền trên mạng. Một số người cảm động trước sự đồng cảm của cô, gọi đó là những giọt nước mắt chân thành nhất trong làng giải trí trong nước, những người khác đặt câu hỏi, những giọt nước mắt của một nữ diễn viên hàng đầu này có thực sự đau đớn hay chỉ là một trò đùa tiếp thị? Đằng sau cuộc tranh cãi này, không chỉ là về thực tế của nhân vật nổi tiếng, mà còn là về những khó khăn trong cuộc sống của 85 triệu người khuyết tật trong phim ảnh ra mắt ở Bắc Kinh vào ngày 4 tháng 4, bài phát biểu của Vương Trường Mai, mẹ của một đứa trẻ khiếm thính, đã trở thành ngòi nổ. Bà kể về việc bà phải đi chợ rau lúc 4 giờ sáng trong 3 tháng. Liên tiếp để nhặt những chiếc lá rau thối khi bà đang quyên tiền để con gái bà được cấy ghép ốc tai điện tử. Khi cô chia sẻ, lần đầu tiên con gọi mẹ, tôi đã quỳ xuống đất khóc đến tận sáng. Triệu Lệ Dĩnh ở bên cạnh sân khấu đột nhiên lấy tay che mặt và ngồi xổm xuống. Cảnh này đã được máy quay ghi lại một cách chính xác. Bài viết về Triệu Lệ Dĩnh nghẹn ngào động viên người mẹ của một đứa trẻ khiếm thính đã đứng đầu danh sách tìm kiếm hot trong nửa giờ. Cư dân mạng bình luận, đôi vai run rẩy của cô ấy còn mạnh mẽ hơn bất kỳ lời thoại nào. Đây chính là sự đồng cảm mà một diễn viên nên có. Nhưng nghi ngờ vẫn tiếp diễn. Một số phương tiện truyền thông đã đào vai diễn khiếm thính của cô trong buổi quảng bá phim Điều 20, chỉ ra rằng người mẹ bi thảm đã trở thành thói quen tiếp thị cố định của cô. Trọng tâm của cuộc tranh cãi nằm ở bối cảnh nhân vật của Hoa Hướng Dương, Cao Nguyệt Tường, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, là một bà mẹ đơn thân chấp nhận rủi ro phạm tội vì cô con gái khiếm thính của mình. Nhờ đạo diễn Phùng Tiểu Cương xác nhận chi phí cấy ghép ốc tai điện tử trong phim là 200.000 nhân dân tệ, rất phù hợp với chi phí điều trị trung bình hàng năm của các gia đình khiếm thính ngoài đời thực. Mức độ trùng lặp cao giữa vai diễn và thực tế mang đến cho những giọt nước mắt của Triệu Lệ Dĩnh một cách diễn giải kép, đó có phải là sự hòa quyện cảm xúc bên trong và bên ngoài vở kịch, hay là một chủ đề tiếp thị được tính toán chính xác? Những cảnh quay bị cắt mà Phùng Tiểu Cương tiết lộ trong buổi trò chuyện sau buổi chiếu phim bất ngờ trở thành manh mối quan trọng để lý giải kỹ năng diễn xuất của Triệu. Khi Cao Nguyệt Tường bị khách hộp đêm quấy rối, bà đã hét lên, con gái tôi đeo ốc tai điện tử chứ không phải máy trợ thính như bọn khốn nạn các người. Câu nói tàn nhẫn và nam tính hơn này cuối cùng đã bị xóa vì lo ngại rằng nó có thể khiến một số người xem khó chịu. Những dòng bị xóa đã phơi bày tình thế tiến thoái lưỡng nan của quá trình sáng tạo phim, cần phải thể hiện những khía cạnh sắc sảo của phụ nữ thuộc tầng lớp thấp, đồng thời cũng phải tính đến việc phổ biến an toàn các bộ phim thương mại. Sự thỏa hiệp này cũng thể hiện rõ trong trang phục và đạo cụ, bộ đồng phục tù nhân của Triệu Lệ Dĩnh đến từ một khu chợ đồ cũ, và phần mép tay áo sờn rách phải giữ lại, nhưng phải lau sạch bùn đất giữa các móng tay, nếu không thì những cảnh quay cận cảnh sẽ quá buồn tẻ. Trong cuộc giằng co giữa thực tế và cái đẹp, những gì khán giả nhìn thấy là nỗi đau khổ đã được thuần hóa, hay thực tế diễn múa ký hiệu thăng diêu tập thể tại buổi ra mắt được ca ngợi là khoảnh khắc phá vỡ hàng phòng ngự nhất năm 2025. Nhưng ít người để ý rằng biên đạo múa của điệu nhảy này chính là nghệ sĩ khiếm thính Chu Vân, người đã từng bỏ ra khỏi một chương trình tạp kỹ vì tức giận vì chương trình từ chối cung cấp phiên dịch ngôn ngữ ký hiệu. Lần này, đoàn làm phim Hoa Hướng Dương không chỉ thuê 12 diễn viên quần chúng khiếm thính mà còn thiết lập hệ thống đèn báo hiệu trên phim trường để thay thế cho bản thông báo truyền thống. Chế độ chụp ảnh không rào cản như này đã gây ra phản ứng dây chuyền. Alibaba và Tencent ngay lập tức tuyên bố rằng họ sẽ đưa thời lượng trò chuyện hiệu quả vào đánh giá phúc lợi của nhân viên và số lư ẩn loa thông minh được các cặp đôi ly hôn chuyển sang nền tảng cũ đã giảm mạnh 67%. Khi ngành công nghiệp giải trí bắt đầu đảm nhận trách nhiệm xã hội, liệu chúng ta có đang chứng kiến sự chuyển đổi từ nỗi đau
Bối cảnh gây tranh cãi nhất trong phim là sự cạnh tranh giữa Cao Nguyệt Tường và cai ngục Sở Ni. Khi người cai ngục do Sở Ni thủ vai hỏi, tại sao ông thà đi tù còn hơn bán ốc tai điện tử của con gái mình, Triệu Lệ Dĩnh đã dùng ngôn ngữ ký hiệu để chỉ ra, bởi vì người điếc không phải là cô ấy, mà là cả thế giới. Màn ứng biến này, không có trong kịch bản, bắt nguồn từ quá trình nghiên cứu thực tế của Triệu Lệ Dĩnh tại một trường học dành cho người câm điếc. Ý thức sáng tạo này xuyên suốt toàn bộ bộ phim, chi tiết Cao Nguyệt Tường và những người khác che vết sẹo trên cơ thể cho nhau khi tắm dựa trên lời kể có thật trong nhà tù nữ. Nhà hàng nhỏ mà họ cùng nhau mở sau khi ra tù được mô phỏng theo một cơ sở tái tuyển dụng dành cho các tù nhân được thả ở Nam Kinh. Thông tin này được chôn vùi trong phần giới thiệu cuối phim, giống như bụi không được chiếu sáng trong nếp gấp của xã hội. Từ cô con dâu nhà quê trong Hạnh Phúc Giữa Hè, quá trình biến đổi của Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng chỉ ra cốt truyện cơ bản. Nhưng bước đột phá của Hoa Hướng Dương nằm ở chỗ lần đầu tiên với tư cách là nhà sản xuất, bà kiên quyết giữ lại những cảnh gây tranh cãi như giơ dao giữa mưa và sử dụng diễn viên câm điếc không xê. Huyên. Bước đột phá toàn diện này từ diễn xuất sang sản xuất đã giúp sự đồng cảm của cô không còn chỉ giới hạn ở những giọt nước mắt trước ống kính. Trong khi các đồng nghiệp vẫn đang cạnh tranh để giành quyền sở hữu trí tuệ cho thần tượng cổ đại, nhóm của Triệu Lệ Dĩnh đã thành lập một nhóm chuyên gia bao gồm cố vấn pháp lý và nhà xã hội học. Dư liệu về sự phân biệt đối xử trong tuyển dụng đối với những người từng là tù nhân trong phim được trích dẫn trực tiếp từ sách trắng năm 2024 về tái phạm do Bộ Tư pháp công bố. Mẫu ốc tai điện tử mà con gái bà Cao Nguyệt Tường đeo giống hệt với danh sách khuyến nghị của dự án hỗ trợ trẻ em khiếm thính Trung Quốc, những chi tiết. Sau buổi ra mắt, tài khoản Douyin của Vương Trường Mai, một người mẹ có con khiếm thính, đã đạt được 200.000 người theo dõi. Nhưng khi cô ấy trực tiếp trình chiếu quá trình tập phục hồi chức năng của con gái mình, hàng loạt bình luận đã tràn ngập yêu cầu hãy để đứa trẻ nói lời cảm ơn với Triệu Lệ Dĩnh. Hiện tượng biến đau khổ thành cảnh tượng kỳ lạ này cũng giống như lời mời dự tiệc từ thiện mà Cao Nguyệt Tường đã tức giận xé nát trong phim, người tổ chức đã yêu cầu cô công khai kể lại trải nghiệm phạm tội của mình, càng bi thảm càng tốt. Trong khi chúng ta rơi nước mắt vì nỗi đau thương hư cấu trong phim ảnh, những đứa trẻ khiếm thính ngoài đời thực vẫn phải đấu tranh để gọi được từ mẹ trong suốt 4 năm. Dữ liệu từ Bệnh viện Đại họ CY Khoa Liên hợp Bắc Kinh cho thấy trung bình cần 1.460 ngày đào tạo ngôn ngữ sau khi cấy ghép ốc tai điện tử, nhưng chỉ có 23.000 chuyên gia. Những con số lạnh lẽo này nhắc nhở chúng ta, điều quan trọng hơn nước mắt là làm cho tiếng kêu của thế giới im lặng thực sự được lắng nghe. 02. Trang phục riêng tư của Triệu Lệ Dĩnh bị lộ một cách kinh ngạc. Cô lười biếng ngồi trên sân thượng, ngoái lại nhìn rồi mỉm cười, trạng thái thoải mái trong bộ đồ ở nhà làm đảo lộn hình ảnh lạnh lùng của cô. Ánh sáng và bóng tối của đêm đã nắm bắt hoàn hảo khía cạnh dịu dàng và chân thực của cô ấy. Bộ ảnh cảnh đêm này khiến tôi có chút ghen tị. Lúc này, Ly Yên đang ở trong tình trạng rất tốt, cô đang dựa vào lan can của sân thượng. Cảnh đêm thành phố rực rỡ ánh đèn phía sau cô ấy và lưng cô ấy làm cho hiệu ứng hình ảnh trở nên hoàn toàn tuyệt đẹp, từ này có hơi sến không nhỉ? Tôi thực sự không ngờ rằng cô ấy cũng có thể xử lý được phong cách thoải mái và lười biếng này ở nơi riêng. Làm nghệ sĩ căng thẳng lắm, thỉnh thoảng thư giãn cũng là điều bình thường. Cô ấy có một thần thái trong từng cảnh quay, và tư thế ngồi của cô ấy thì lười biếng và thoải mái, không hề có chút cảm giác giả tạo nào mà chúng ta thường thấy ở cô ấy. Điều đáng kinh ngạc nhất là cách cô ấy nhìn lại. Nụ cười rất tự nhiên. Những bức ảnh chụp bên cửa sổ thậm chí còn thú vị hơn. Cô ấy mặc quần áo ở nhà rộng rãi và không cố gắng tìm góc chụp phù hợp. Cô ấy trông thật thoải mái và thư giãn. Đôi mắt dịu dàng. Khi nói đến chụp ảnh, ánh sáng rất thông minh. Trên thực tế, tôi luôn cảm thấy việc kiểm soát độ phơi sáng là điều khó khăn nhất khi chụp ảnh cảnh đêm. Hoặc là các ký tự bị phơi sáng quá mức hoặc nền hoàn toàn đen.
Bộ ảnh này đã tìm được sự cân bằng hoàn hảo như ngọc của cô ấy, trông mềm mại và sáng bóng. Tuy nhiên, những bức ảnh đời thường và thiếu cảnh giác như vậy có thể bộc lộ rõ nhất trạng thái thực sự của một người. Ly Yên thường mang đến cho mọi người ấn tượng rất xa cách, nhưng ai mà ngờ rằng cô ấy lại rất giản dị trong cuộc sống riêng tư. Nhưng điều này khiến cô ấy dễ gần hơn. Cảm giác sống quá thực tế. Một lưu ý nhỏ, gần đây nhiều người nổi tiếng đã bắt đầu thử phong cách nhiếp ảnh thẩm mỹ theo lối sống này, khiến tôi cũng muốn thử, mặc dù tôi chắc chắn rằng mình sẽ không thể đạt được hiệu ứng này. Cảm giác chụp ảnh đường phố giản dị trong bức ảnh, kết hợp với cảnh ở nhà, khá nhiều lớp. Nhược điểm duy nhất có lẽ là ánh sáng hơi tối. Nhưng nếu bạn suy nghĩ kỹ thì điều này thực sự khiến toàn bộ ảnh có không khí hơn. Tôi